Nhà thờ huyện sĩ, tên chính thức là nhà thờ Thánh Philippe Tông Đồ, là một trong những ngôi thánh đường Công giáo cổ kính và nổi bật nhất tại thành phố Hồ Chí Minh. Tọa lạc tại số 1 đường Tôn Thất Tùng, quận Nhất, ngay gần công viên và bến xe buýt 23 tháng 9. Ngôi nhà thờ hiện diện giữa trung tâm đô thị sôi động, nhưng vẫn giữ được vẻ trang nghiêm, tĩnh lặng rất riêng của một không gian thánh. Giữa dòng xe cộ hối hả và nhịp sống không ngừng chuyển động, chỉ cần bước qua cánh cổng nhà thờ, người ta như lập tức chạm vào một nhịp thở khác, chậm hơn, sâu hơn và lắng động hơn. Trong những ngày cuối năm, vừa bước vào sân nhà thờ, lang thang ký sự đã cảm nhận được không khí Giáng sinh hiện ra thật gần. Những hang đá được dựng lên giản dị nhưng tinh tế, đứng yên lặng như đang chờ đợi ngày con Thiên Chúa chào đời. Không quá cầu kỳ hay phô trương, từng chi tiết nhỏ đều được chăm chút cẩn thận, đủ để người ta qua lại dừng chân, ngắm nhìn và cảm nhận sự ấm áp, bình an lăn nhẹ trong không gian thánh đường. Đứng giữa sân thánh đường, khi ngước nhìn lên ngọn tháp chuông cao vút, nơi 4 quả chuông đã hiện diện cùng Sài Gòn hơn một thế kỷ. Đến một khoảnh khắc nào đó, tiếng chuông vang lên, không ồn ào, không gấp gáp, mà trầm, sâu và lan rất xa. Âm thanh ấy len lỏi qua từng mái nhà, từng con đường, như một lời nhắc nhở dịu dàng rằng giữa bao biến động của đời sống, vẫn còn đó một nhịp thở chậm, một lời mời gọi con người trở về với sự lắng động và bình an nội tâm. Với nhiều người Sài Gòn, tiếng chuông nhà thờ huyện sĩ không chỉ báo giờ lễ, mà còn là ký ức, là dấu mốc thời gian, là âm thanh đã ở lại cùng thành phố này hơn suốt 100 năm qua. Qua cánh cửa gỗ đã sẫm màu theo năm tháng, người ta như rời khỏi thế giới ồn ào bên ngoài để bước vào một khoảng lặng rất khác. Không gian bên trong thánh đường mở ra cao và sâu, ánh sáng dịu dàng xuyên qua những ô kính màu, đổ xuống từng hàng ghế gỗ đã in dấu bao thế hệ người đến cầu nguyện. Ở nơi đây, thời gian dường như trôi chậm lại, chậm đủ để con người lắng nghe chính mình và cảm nhận đức tin được gìn giữ bền bỉ qua thời gian. Ngước nhìn lên bàn thờ chính, nơi ánh đèn luôn được giữ sáng như một điểm tựa âm thầm cho những lời cầu nguyện. Phía trên cao, mái vòm vươn lên thanh thoát, những đường nét kiến trúc giao nhau tinh tế, dẫn ánh nhìn của người đứng dưới đất hướng thẳng lên trời cao. Các ô cửa kính màu lặng lẽ kể lại những câu chuyện thánh kinh bằng ánh sáng và sắc màu, để mỗi buổi sáng hay chiều xuống, thánh đường lại mang một vẻ trầm mặc rất riêng.
Trước cổng, phía bên trái khuôn viên thánh đường, tượng Đức Mẹ Lộ Đức đứng yên trên ngọn núi đá, như đã ở đó từ rất lâu, chứng kiến bao bước chân ra vào qua từng thế hệ. Hình ảnh Đức Mẹ không rực rỡ hay phô bày, mà hiền hòa, gần gũi. Đôi tay mẹ mở rộng, gương mặt cúi xuống dịu dàng, như sẵn sàng đón nhận mọi niềm vui, nỗi buồn của những ai tìm đến. Có người chỉ dừng lại vài phút trước giờ làm, có người lặng lẽ thắp nhang, có người cúi đầu làm dấu thánh giá rồi rời đi. Nhưng chính sự hiện diện âm thầm của Đức Mẹ đã khiến khoảng sân này trở thành nơi người ta dễ mở lòng nhất. Không cần nói thành lời, chỉ đứng trước mẹ thôi cũng đủ cảm thấy mình được lắng nghe và được che chở. Đồi can vê và tượng Chúa chuộc tội được xây dựng vào năm 1974 dưới thời linh mục Gioan Bautista Dương Hoành Thanh coi sóc giáo xứ. Trải qua nhiều thập niên, công trình này vẫn bền bỉ cùng thời gian, trở thành nơi nhiều người dừng lại lâu hơn, không chỉ để nhìn mà để đến suy ngẫm cầu nguyện. Nhà thờ huyện sĩ là nhà thờ của giáo xứ Chợ Đuổi, trực thuộc Tổng giáo phận thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là dấu ấn quan trọng trong lịch sử phát triển Công giáo tại Sài Gòn đầu thế kỷ 20. Ngôi thánh đường được xây dựng trên phần đất do ông Lê Phát Đạt, tức là ông huyện sĩ, hiến tặng. Không chỉ dâng đất, ông bà còn quảng đại hiến 1/7 gia tài với trị giá hơn 30 muôn đồng bạc Đông Dương, một con số rất lớn vào thời bấy giờ. Công trình khởi công năm 1902 theo thiết kế của linh mục Bautier và được khánh thành vào năm 1905. Dù mang tên huyện sĩ trong đời sống thường nhật, nhưng với một điều cần khẳng định, đối tượng được tôn thờ tại đây vẫn là Thiên Chúa. Tên gọi chỉ là các người đời ghi nhớ công đức của một vị ân nhân lớn đối với giáo hội. Nhà thờ được xây dựng theo phong cách Gothic, với chiều dài 40 m, rộng 18 m, chia thành 4 gian, chính điện nổi bật với vòm cung nhọn, đường mở nhiều cửa sổ kính màu nhập từ Ý, tạo nên hiệu ứng ánh sáng vừa trang nghiêm vừa sống động. Sau khi ông huyện sĩ qua đời năm 1900 và bà Huỳnh Thị Tài mất năm 1920, thi hài hai ông bà được an táng ngay phía sau cung thánh, như một sự trở về trọn vẹn trong chính công trình đức tin mà họ đã dốc lòng xây dựng. Trải qua hơn một thế kỷ, nhà thờ huyện sĩ vẫn đứng đó, lặng lẽ, bền bỉ và khiêm nhường. Mỗi viên đá, mỗi mái vòm, mỗi tiếng chuông vang lên đều mang theo ký ức của bao thế hệ, nhắc con người nhớ rằng giữa dòng chảy không ngừng của thời gian vẫn có những giá trị được gìn giữ nguyên vẹn bằng niềm tin và tình yêu. Đi lang thang vòng quanh trong ngôi thánh đường này không chỉ là chuyến đi ngắm nhìn một công trình kiến trúc cổ, mà còn là dịp để lắng lòng, để chạm vào những câu chuyện đã âm thầm nuôi dưỡng đời sống tinh thần của Sài Gòn suốt hơn 100 năm qua. Xin kính chúc quý vị và các bạn luôn tìm được cho mình những phút giây bình an, những khoảng lặng cần thiết giữa bộn bề cuộc sống, và giữ được trong tim niềm hy vọng bền bỉ như chính ngôi thánh đường này. Và bây giờ, hãy cùng lang thang ký sự tiếp tục lên đường, mở ra những hành trình khám phá tiếp theo, nơi mỗi bước chân đều mang theo một câu chuyện và mỗi điểm đến đều để lại một điều đáng nhớ.